Đó, thấy chưa? Trắng cắn điêu đi. Trắng cắn nó đi. Trắng để theo bảo vệ con theo. Cắn nó đi Trắng. Mẹ người ta ở tự nhiên chạy vô chỏ mũi vô coi rình rập làm chi. Nó trắng khôn lắm chứ. Bảo vệ thấy con sợ, nhóc sợ quá. Trắng sẵn sàng chiến đấu về bảo vệ con. Thấy chưa? Giỏi không? Trắng bảo vệ con giỏi không?